con đi tìm bà nội thường còn nhắc bài sẽ không thử chủ đâu. Dừng kệ ngủ rất tốt, không vì là thuốc cao dùng quá kém. Lát nữa ta sẽ bảo chế thuốc độc, có thể hồi phục nhanh hơn một chút. Cô Tương lại xoa chân cho một anh chàng. Haha, ta và Phúc Lâm đều bị người ta đánh chẳng còn một người. Vừa rồi trong phủ xảy ra chuyện gì? Nàng chắc chắn đoán không ra đâu, vậy chả con nói gì? Vụ đàn bà đánh hàng ấy, xác định lão Vương ra bán đi, trong đó có một cha mẹ của đại anh hỏi bên cạnh nhị cô Tương. Nhị cô Tương thì cũng chú bảo ta điều điều không sợ, đó là anh hỏi. Đã 4 ngày tháng.